Rồi, hello các bạn nha. Rồi, như bài lab trước chúng ta đã tìm hiểu về CI và CD và là một bài lab bé bé về CI only. Thì phần tiếp theo này chúng ta sẽ mở rộng CI CD. Vậy là một bài lab na ná với lại trong cái thực tế ha. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái dự án backend e-commerce mà ở cái bài số 1 full stack đó mình đã thực hành rồi. Thì mình sẽ lấy lại cái bài đó. Giống như cái bài số 1 á, thì mình có tạo một cái máy ảo backend, vừa là backend mà vừa là database ha. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng lại cái máy đó, nhưng mà mình chỉ lấy cái phần database thôi đó. Mình sẽ chỉnh lại cái database để nó có thể lắng nghe và kết nối được từ một cái máy khác ở trong mạng của mình ha. Tại vì mấy bạn nhớ ở cái bài số 1 đó mình có nói là cái backend đó nó chỉ lắng nghe ở cái local host thôi. Thì bây giờ cái bài này, cái phần backend nó sẽ nằm ở một cái máy khác, thì nó sẽ cần kết nối tới cái DB ở trong cái bài đó. Bây giờ mình phải cần chỉnh sửa lại một chút. Rồi lưu ý cái máy ảo thì mình nên snapshot lại để qua mỗi bài lab thì có thể nhiều khi mình cần mình phải restore lại ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu bài lab này. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái máy backend trước đó lên để mình điều chỉnh lại cái database một chút để có thể nó kết nối được từ cái máy khác trong lớp mạng của mình ha. Ok, bây giờ mình sẽ bật cái máy ảo lên. Rồi mình bật cái máy backend lên này ha, là cái máy này nó có cái database á. Đây, backend. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ kiểm tra, sử dụng lệnh này để mình kiểm tra. Rồi, đây các bạn sẽ thấy ha, cái SQL Server Portrait nè, nó đang lắng nghe ở localhost 127.0.0.1 ở cái port 5432 đó. Như hiện tại là mình không thể nào mình kết nối được từ một cái máy khác vô nó. Bây giờ mình thử ha, ở trên một cái máy cùng lớp mạng nè, mình telnet đến đó, telnet. Rồi cái máy backend này hôm bữa mình đặt IP là 112 telnet 92.168.93.112. Rồi một là 5432 5432. Rồi mấy bạn thấy nó connecting nhưng mà nó bị từ chối rồi ha, bị fail rồi. Ok, bây giờ mình sẽ chỉnh lại để một lát nữa mình telnet lại nó kết nối được là thành công ha. Rồi mình cần chỉnh cái này đó, cần chỉnh cái file config này để nó có thể listen từ 0.0.0.0 là anywhere. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh nó. Trong máy ảo nó ở đâu? Mình tìm cái dòng localhost đi ha, tìm để cho nó nhanh. Localhost. Rồi đây, nó đây. Rồi mình sẽ bỏ cái comment này đi. Bây giờ mình sửa lại 0.0.0.0 0.0.0.0. Rồi mình lưu lại ha. Ok, một bước. Rồi bây giờ phải cho nó kết nối từ bên ngoài ha. Mình sẽ sửa file này. Sau đó mình do cái lớp mạng của mình để secure thì do mình chỉ cho nó kết nối từ chung một lớp mạng của mình thôi. Rồi ở đây họ nói là thêm vô cái file này ha, cái dòng này. Rồi ok, bây giờ mình sẽ chỉnh sửa. Rồi hot on 00 MD5. Rồi
Rồi mình thêm này đi, hot on on. Rồi cái dãy IP của mình ha, sec 24 93 sec 24 92 92.168.93.0 sec 24 MD 5. Rồi ok, rồi rồi mình lưu lại ha. Rồi khởi động lại cái Cbiz SQL. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra lại coi nó còn là 127 nữa không ha. Rồi mình sẽ thấy giờ là 0.0.0 rồi. Ok, bây giờ mình sẽ test lại, mình test ha. Đấy, thành công rồi ha. Ok, như vậy là cái bước kết nối vô database từ bên ngoài đã thành công. Rồi mình đã xong cái bước này. Rồi mình đã test xong ha. Rồi ở đây mình lưu ý nha, cái bài trước khi mình chỉnh cái backend, cái file config của backend thì mình để của nó là localhost, thì một xíu nữa mình phải chỉnh lại cái file đó để nó kết nối tới cái IP này ha. Rồi 112 là bây giờ là database của mình đó. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một cái dự án tên là backend ở trong cái group là ghi luôn ha. Rồi mình sẽ tạo cái dự án mới tên là backend. Rồi dự án nó nằm trong cái group và test luôn ha. Backend. Ok, bỏ readme này đi. Vậy rồi tiếp theo là mình sẽ cái bài trước á, cái phần source code mình để ở trên GitHub ha. Bây giờ với bài lab này thì mình sẽ cần đẩy cái source code đó lên GitLab lại ha. Để tưởng tượng như bây giờ GitLab là cái môi trường mình chứa cái code chứ không phải là GitHub ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ lấy nó về. Bây giờ mình copy trước đi. Rồi. Rồi, đầu tiên mình sẽ tạo cái config. Cái này thì cái phần máy backend này đã xong ha. Bây giờ mình tạm thời quên cái máy đi. Bây giờ mình sẽ qua cái máy lab server. Rồi. Ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành config. Rồi, bây giờ ở đây mình sẽ email mình vẫn giữ. Còn cái username này thì mình sẽ đổi lại ha. Thì bây giờ cái máy này giống như là của ông dev, là ông quản lý cái source code này ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái thư mục git đi, rồi mình vô đó mình chạy cái link này ha. Đây. mkdir shift đi. cd. Rồi mình sẽ chạy lệnh này ha. Rồi. Rồi. Rồi mình sẽ tạo cái file đầu tiên, file readme ha, readme. Rồi mình đẩy lên.
làm lại ha. Ok. Rồi mình lên kiểm tra lại coi có chưa, refresh. Rồi đã kết nối thành công ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình kéo cái code ở trên GitHub về, rồi copy lại cái này. Rồi CD vô nó luôn. Rồi mình tiến hành mình xóa cái thư mục .git này đi ha, tại vì nó bị quản lý bởi GitHub. Mình sẽ xóa đi, chứ không lát nữa mình đẩy lên nó sẽ báo lỗi ha. Rồi tiếp theo mình sẽ di chuyển các file này ra một thư mục ngoài ha, ngoài một đất. Copy ra đi để chắc cú. Rồi ok, mình thấy nó copy ra rồi, giờ mình sẽ xóa cái kia đi. Rồi xóa luôn cái file PDF đi cho nó nhẹ bớt ha. Rồi xong, bây giờ mình sẽ tiến hành mình đẩy cái này lên GitLab ha. Rồi git add chấm commit chữ r. Rồi bây giờ lên kiểm tra. Ok, đã có rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tạo một cái nhánh mới, nhánh dev ha, cho nó giống thực tế một chút. Nhiều một cái nhánh. Rồi dev. Rồi ở đây. Rồi Bitbull. Rồi bây giờ từ giờ là ông dev sẽ làm cái nhánh này ha. Thì bữa mình tạo account dev 1 thì phải. Rồi kiểm tra lại coi. Backend manage member. Đây, chưa có invite ông dev 1 vô. Dev. Đây, ông dev 1 invite ông vô. Ông là vai trò dev ha. Invite. Ok. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ thử lại ha. Bitbull. Rồi dev 1. Rồi ok, mình sẽ chuyển qua Bitbrain. Mình đang ở main ha. Bitbrain. Rồi đó, mình đã thấy rồi ha. Rồi một lát nữa mình sẽ chỉnh sửa gì đó. Rồi giống như là mình đóng vai trò là ông dev, ông chỉnh code thì nó xong, cái ông mệt lên cái nhánh main, nhánh production, thì cái pipeline mình sẽ tự động nó chạy để nó deploy ha. Ví dụ trang web một lát nữa mình sẽ đổi cái hình ảnh gì đó trên đó. Đó thì sau đó mình sẽ mệt vô cái nhánh main, thì mình cái CI/CD mình sẽ tự động chạy. Rồi sau đó mình lên cái trang web mình sẽ thấy cái hình ảnh nó sẽ thay đổi ha, ví dụ vậy.
Rồi ok. Rồi trên máy lab server mình sẽ cần phải cài cái Java với lại Maven ha, thì mình mới có chạy được mấy câu lệnh build. Rồi mình sẽ tiến hành mình chạy đó. Rồi mình sẽ tạo user backend, không cần password ha. Rồi cái này cài cũng hơi lâu một chút, thì cái bước này mình sẽ tua nhanh cho nó qua cho lẹ ha, để đỡ tốn công. Rồi cuối cùng cũng đã cài xong. Hôm nay bạn hơi chậm, cài hơi lâu quá. Ok rồi tiếp tục chúng ta sẽ kiểm tra cái version coi nó như thế nào ha. Rồi tiếp theo, rồi cái bài CI/CD này nếu mà mấy bạn muốn chạy cái kịch bản đó bằng cái user backend hoặc là một user nào đó khác chứ không phải là user GitLab Runner, thì các bạn có thể làm các bước này ha. Rồi ví dụ đây, ví dụ mình muốn chạy cái kịch bản bằng user tên là backend, vậy mình tạo cái user backend ha. Rồi mình thử xua thử ra được không nha. Rồi ok, UMI rồi đặt backend này ha. Rồi mình tiến hành mình cho phép hai user này có quyền chạy câu lệnh mà không cần password ha. Rồi vsudo hai cái này copy. Rồi mình bỏ dưới đây đi. Ok, lưu lại. Rồi bây giờ mình nhớ lại những cái bài backend lần trước ha. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo cái thư mục data, rồi mình cd vô đó. Rồi mình sẽ clone cái source code này ở trên GitHub về ha, GitLab về. Hồi nãy mình chuyển lên GitLab rồi, thì mình sẽ clone nó về từ GitLab chứ không phải từ GitHub giống như cái bài backend ha. Mình chỉ đổi bước này thôi. Sau đó mình change owner cái folder này cho user backend và group backend. Rồi sau đó mình sẽ sửa cái home của backend về cái folder chứa cái code này ha. Rồi mình sẽ chạy cái build là cái phần cd, rồi cái phần deploy rồi mình tạo hai cái biến môi trường và mình chạy cái Waza này ha. Đó là cái kịch bản. Nếu mà mình chạy manual thì mình sẽ chạy các bước này, đúng không? Đó, hoặc là chạy bằng cái user tên là backend thì mình sẽ dùng các bước này. Đó là kịch bản ha. Rồi sau khi chạy xong mình test thử coi nó có JSON trả về không. Ok, rồi cái bài kịch bản đây thì mình sẽ dùng cái user là GitLab Runner để mình chạy cho nó lẹ ha. Rồi mấy bạn có thể từ cái bài lab này mấy bạn sẽ làm cái bài lab, từ mình làm một bài lab, các bạn sẽ sử dụng một user khác GitLab Runner để các bạn chạy đó. Rồi bây giờ bài này mình sẽ viết kịch bản bài chạy bằng GitLab Runner. Rồi giờ mình sẽ kiểm tra cái account GitLab Runner coi nó đang như thế nào ha, trước khi mình hãy kiểm tra. Rồi đang running rồi ha. Ok, đang running. Rồi đầu tiên là mình phải cần enable cái container này cho cái gì đó dự án backend nè. Mình sẽ vô trang web. Rồi, mình đang ở trong backend nè. Rồi mình vô setting, mình vô CI/CD, mình vô runner. Rồi mình enable lên ha, enable lên. Rồi
Mình vô edit coi có cái gì không. Ok, rồi tiếp theo enroll rồi. Bây giờ mình sẽ sử dụng cái kịch bản đầu tiên là mình tạo một cái file này. Rồi. Ở trên nhánh mình sẽ tạo trên nhánh main ha, mình phải tạo trên nhánh main chứ không phải nhánh dev ha, tạo trên nhánh main đó. Coi như đây là mình deploy lên cái production nè. Rồi, mình tưởng tượng đi lên production ha, rồi mình new file, rồi mình đặt tên file đúng vậy ha. Ok, rồi bây giờ nội dung, rồi coi kịch bản đầu tiên mình làm gì. Rồi chạy CI/CD bằng user GitLab, rồi mình kết hợp với lại cái biến môi trường là rich directory ha. Đây là cái đây. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi cái này. Okay. Mình sẽ chuyển nó qua thành dạng văn bản lại ha. Rồi sao chép văn bản, vô đây bắt lại ha, bắt lại. Rồi nó đã xóa cái checkbox mình rồi. Rồi tạm thời mình không cần cái checkbox. Ok, copy. Rồi, mình vô đây. Rồi giờ sơ lược nha. Rồi bước CI, mình sẽ chạy cái biến này với giá trị clone, là có nghĩa là mình khi mà chạy qua cái bước này nó sẽ xóa data trong cái folder, nó sẽ clone cái code mới về. Thì default cái này là clone ha, nghĩa là ở đây mình không khai báo cũng nó cũng ngầm hiểu là clone. Ở đây mình khai báo cho nó tự minh thôi, thực tế mình bỏ qua cũng được ha, cái bước này không cần. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành chạy build để tạo ra cái thư mục target đó. Rồi mình sẽ gọi cái con runner là con lab runner ha, là nãy cái con lab runner mình enable nãy đó. Rồi bây giờ qua tiếp cái bước cd. Rồi bước cd là bước deploy ha. Rồi ở đây cái biến môi trường này mình để là none, có nghĩa là mình sẽ không clone cái code về, mà mình sẽ tái sử dụng cái code trước đó nó đã clone về và nó đã chạy build, nó tạo ra từ một target ha. Ví dụ ở đây mà mình không có khai báo cái này thì mặc định nó sẽ xóa tất cả các thư mục trước đó nó tải về, rồi sau đó clone, thì lúc này cái thư mục target nó sẽ mất ha. Cái thư mục target mà nó build ở bước này nè đó, nó sẽ bị mất và mình sẽ không sử dụng được. Nên ở đây cái kịch bản này mình sẽ sử dụng giá trị là none ha, để mình giữ lại cái thư mục target. Rồi hai ba cái câu lệnh này là ba câu lệnh mình đã hồi nãy mình đã thấy ở trong cái khúc trên này ha. Đấy, ba câu lệnh deploy nè, đó ôn lại của các bài backend đó. Rồi ở đây mình cũng gọi cái container là lab server để mình chạy ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ commit kịch bản 1 V1, rồi để coi ví dụ nó có lỗi thì mình có V2 V3, rồi commit ha. Rồi các bạn thấy đây nó chữ valid là ok đó. Rồi giờ mình vô mình coi byline của mình nó chạy sao. Byline rồi đang running, không vô. Rồi, đang chạy bước build ha, bước CI. Rồi mình đợi xíu cho nó build cái từ một target ha. Rồi bây giờ mình coi thử. Rồi ở đây mình có thể build dạng raw nè, ở đây. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó sẽ clone cái code về cái thư mục này ha, home này thấy không. Rồi mình xem thử ha, copy. Rồi hết đó, các bạn thấy không, đó có lon về đây đó, có lon code vậy đó. Lúc này là nó build chưa có xong, thành ra nó chưa thấy thư mục target ha. Nó đang tiếp tục nó build chưa xong.
Rồi này thì mình cũng giải thích đây nè, hồi nãy mình đã giải thích rồi, ở đây mình nói lại ha. Đó, clone có nghĩa là nó sẽ xóa cái folder, nó xóa cái folder này nè, nó xóa nội dung của folder trong đây nè, rồi sau đó clone cái có sạch về. Default là nó đang gọi cái lệnh này luôn ha, thì ở đây mình cũng không cần khai báo cũng ok. Rồi với mà none thì có nghĩa là nó sẽ không có xóa thư mục này, nó vẫn giữ lại. Thì lúc đó là cái bước build trước đó nó tạo cái thư mục target thì cái thư mục nó sẽ không bị mất. Đó. Rồi tại vì hai cái bước CI và CD này mình cùng chạy trên chung một con lab server, nghĩa là mình đang chạy chung trên một cái file system ha. Thành ra mình sẽ áp dụng cái kịch bản một này được, với hai cái biến môi trường là được ha. Coi nó build xong chưa. Rồi nó đã build successful rồi nè. Bây giờ mình coi lại cái thư mục này coi nó có thư mục target chưa. Rồi các bạn thấy là có target rồi nè không. Đó. Rồi tiếp theo mình kiểm tra coi tới bước kế tiếp, bước deploy ha. Deploy bị fail rồi. Lý do tại sao đây? Deploy fail cái gì? Rồi fail cái gì? Rồi ở đây ví dụ mình có thể mình bật raw, rồi mình copy mình dán qua ChatGPT ha, nó có thể sẽ hỗ trợ mình. Có lỗi gì? Đó, ví dụ hiện tại mình đã có AI rồi thì nó ra công cụ rất là gọn với mình ha. Tại không kết nối được với lại cái database. Lý do tại sao? Rồi như nãy mình đã nói ha, là cái backend này nó đang default, nó đang gọi về cái database ở local của nó ha, là 127, chứ nó không có gọi về database ở cái máy backend. Đúng ra nó phải gọi database về cái máy backend này ha, 93.112. Nó không gọi mà nó đang gọi về cái máy chính nó là cái máy 93.115, thành ra nó bị sai, đúng không? Rồi như vậy bây giờ mình phải sửa cái file cấu hình, đúng không? Mình phải sửa cái file cấu hình. Đó, mình phải sửa cái file cấu hình để nó trỏ về đúng. Đây, mình phải sửa cái file nè, application property, mình phải sửa nó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ mình sửa nó ha. Sort main resort application. Rồi ok, bây giờ mình đang ông dev nè. Ông dev bây giờ ông dev up báo cho ông dev ha, là bây giờ là kết nối tới database không được, yêu cầu kiểm tra lại cái file cấu hình, cái source code của mình, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra. Rồi mình đang ở trong cái môi trường của ông dev ha, rồi mình sẽ sửa cái file đó, rồi mình sẽ push lên lại cái GitLab, thì lúc này cái CI/CD nó sẽ tự động nó chạy lại. Đó, rồi mình coi có thành công không ha. Ok chưa? Rồi bây giờ mình kiểm tra coi main result application nè. Ok, application. Rồi mình quy nó ha, mình sửa nó. Rồi các bạn thấy không, nó đang trỏ về localhost chứ không phải nó trỏ về cái máy backend. Rồi cái máy backend database trước đó mình tạo là 93.112 92.168.93.112. Rồi mình sẽ lưu lại ha, lưu lại. Rồi tiếp theo mình sẽ đẩy code lên. Rồi kiểm tra mình đang ở cái nhánh nào. Rồi nhánh dev, đúng rồi, git add git commit -m, đứng trên nhánh dev, chỉnh lại file with db. Rồi git version. Rồi ông dev ha, dev 1. Rồi bây giờ mình lên chân này, mình kiểm tra lại coi. Rồi qua nhánh dev ha. Đó, có lên rồi ha. Ok, vậy bây giờ tiếp theo mình làm gì?
mình phải tạo một cái merge request đó, mình cần phải tạo một cái merge request để mình merge giữa thằng dev vô thằng main ha. Thì lúc này cái file XML nó sẽ tự động nó chạy lại, rồi mình tiến hành mình merge rồi. Đúng ra là mình phải đứng ở bên account của ông dev 1 để mình tạo cái merge request ha, nhưng mà ở đây mình làm nhanh thì thôi mình dùng ông Cường này mình làm luôn đi ha. Rồi suột là dev merge lên main, ok rồi về rồi đã chỉnh lại file cấu hình kết nối DB merge ngay rồi, ví dụ vậy ha. Ok, sai cho ông Cường luôn, rồi không xóa cái nhánh dev này ha. Rồi create, rồi tự mình làm, tự mình approve, tự mình merge luôn, merge rồi mình vô pipeline kiểm tra lại ha. Đó, nó chạy một cái pipeline mới tự động thấy không? Đó, tự động. Rồi bấm vô. Rồi bước build đã xong. Nó build thành công ha. Rồi bước deploy. Rồi. Ok. Rồi không thấy báo lỗi gì hết ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra, mình vô cái trang web. Vậy bây giờ backend mình là máy nào? Backend mình bây giờ là máy 93.15 ha, port 8080. 192 93115 8080 vô product luôn. Rồi mấy bạn thấy là nó sẽ có JSON trả về rồi ha. Đó, có JSON trả về rồi, ok. Rồi vô nhánh vô home thử coi. Rồi vô battery nữa. Đó, battery cũng có JSON trả về rồi ha. Đó, dữ liệu ở database trả về đó, gọi API xuống database trả về. Rồi ok, như vậy là kịch bản 1 của mình đã thành công rồi, đúng không? Giờ cái ông dev ông đẩy cái code lên lại GitLab, sau đó ông dùng merge, ông đẩy từ dev lên trên main, và sau đó cái CI/CD nó tự động nó chạy và đã thành công. Ok, coi như kịch bản 1 mình đã thông qua. Rồi bây giờ mình qua kịch bản thứ hai. Rồi kịch bản thứ hai mình sẽ sử dụng một cái cách khác ha. Rồi ở bài trước là mình sử dụng cái biến môi trường để mình tạo một cái chiến lược là mình nên không cho nó clone code về ở bước deploy. Thì giờ ngoài cái cách đó ra mình sẽ có một cái cách khác. Cái cách này mình sẽ áp dụng được nếu mà ở bước CI và CD mình không sử dụng chung cái file cùng một cái system, hay là cùng trên một cái máy server đó. Mà giờ ví dụ là máy CI là một máy CD là một máy, thì cái cách ở trên nó không sử dụng được. Thì với cái cách thứ hai này là tạo một cái artifact này thì mình có thể mình tránh được cái lỗi đó ha. Vậy cái artifact này là nghĩa là gì? Là đại khái sau khi nó build xong nó sẽ đóng gói cái thư mục target, nó zip lại, sau đó nó sẽ đẩy lên trên GitLab ha, và nó sẽ giữ cái thư mục đó trong vòng 1 tiếng, expire 1 tiếng thì nó sẽ tự động nó xóa đi đó. Thì ở đây mình muốn giữ bao nhiêu là của mình quyết định ha, hoặc là mình có thể bỏ luôn dòng này. Thì sau này mình phải clean nó bằng tay, mình phải admin phải lên cái GitLab để xóa bằng tay. Ở đây bài lab mình để 1 tiếng là đủ xài rồi ha. Đó, có biết build này sẽ thêm một cái bước là artifact để nó đẩy cái thư mục target lên trên lại GitLab. Rồi cũng gọi container là server. Rồi bước deploy thì bước deploy này nó sẽ phụ thuộc vô cái bước build ha, nó sẽ có thêm một cục chỗ này đó để nó lấy cái thư mục target về để nó xài ha. Nó chỉ khác chỗ này thôi. Rồi các câu lệnh này vẫn giữ nguyên. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi copy cái này y như vậy thôi. Copy rồi dán vô.
Rồi nhờ thằng này khóa lại ha, khóa lại. Rồi nói lại cái coi nó có bị bất cụ lịch nào của mình không. Ok ha, rồi copy. Rồi mình lên đây mình chỉnh lại. Rồi nhớ qua nhấn men nha, không có nhấn dép nha, nhấn men. Rồi cái file demo của mình ở đây, edit, edit, rồi xóa đi, rồi dán vô. Rồi rồi đây là kịch bản số 2. Rồi mình ghi kịch bản 2 V1. Rồi commit. Rồi bây giờ mình qua đây mình kiểm tra bài lại, chắc chắn là fail ha. Rồi lý do gì fail. Rồi rồi fail vì mình chưa stop cái kịch bản trước ha, mình phải stop nó đi, nó chưa chạy được vô cái này. Cancel, stop. Rồi chạy lại. Câu lỗi, mình đã stop cái kia rồi mà. Nó đang running mà nó không chạy. Rồi mình cancel đi. Rồi bây giờ mình chỉnh cái file đợi một chút, edit. Rồi làm lại kịch bản 2V2, nhấn men. Rồi commit nha. Rồi valid, valid, ok, build bài lại. Vẫn pending nè, bị stuck chỗ nào rồi. Hay cancel, cancel. Okay. Kiểm tra lại lab server. Rồi lab server viết thường, chương và viết hoa. Lab server vô thằng ChatGPT nó format lại sao mà nó bị biến thành chữ hoa. Rồi kịch bản 2B3 commit. Rồi build bài lại. Nói nhiều khi không để ý, chỉ một chút xíu thôi. Đúng ra nãy mình đọc kỹ cái này nó báo ha, mà thấy mình không đọc nó stuck, lý do là không có cái container tên là lab server mà viết hoa đó. Rồi fail, bắt build là thành công, nhưng mà tới bước deploy là nó báo lỗi đó. Lý do tại sao, bấm vô đây xem thử cái log. Rồi đó. Rồi
đã có ChatGPT thì mình cứ nhờ nó thôi. Đó. Rồi nó sẽ báo là cái board 8080 nó chưa được đóng ha, nó được mở mà nó chưa được đóng lại. Rồi nhưng mà mình sẽ hướng dẫn bạn dùng GPT luôn. Tại vì sau này khi mà phỏng vấn sẽ có những cái câu hỏi là các bạn đã áp dụng được AI như thế nào vô trong DevOps ha, và lợi ích của nó cũng như cái thước đo mà AI đem lại cho mình là gì. Đó, ví dụ hồi xưa là mình đọc cái code này là mình phải ngồi ngó nghiêng rồi xong kiếm được cái điểm báo lỗi, rồi mình copy mình lên Google mình search ha. Còn bây giờ mình chỉ bút nguyên cái log này đó, mình dán lên ChatGPT thì nó sẽ hỗ trợ mình, đúng không? Nó sẽ hỗ trợ mình tìm ra lỗi nguyên nhân và từ đó mình có thể sửa được ha. Rồi ở đây nó nói cái root cause nè là cái board 8080 đang được sử dụng ha. Đó là do cái CI/CD, cái pipeline phía trước đó, kịch bản 1 đó, khi mà mình stop nó đi thì nó không có đóng cái board ha. Thì bây giờ kịch bản 2 này nó sẽ lỗi chỗ này, vậy thì mình cần phải kiểm tra và đóng cái board 8080 này trước khi mình chạy cái bước deploy ha. Ok rồi đây là câu lệnh mình sẽ đóng cái board ha, kêu nó đi, copy. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái file YAML. Rồi kịch bản V3 rồi, bây giờ thành V4 ha. Đến đây edit. Rồi ở bước này mình sẽ cần kêu cái board đó đi. Rồi kêu cái board đó ha. Rồi kịch bản 2 V4, kịch bản 2 V4. Rồi apply trên nhánh main ha, nhớ nha, nhánh main. Rồi ok, commit vào build pipeline. Rồi mình xem lại ha. Rồi, đang deploy. Rồi bây giờ nè mình sẽ chú ý cái artifact ha, nó sẽ đẩy cái code lên trên trong vô cái phần artifact ha, nó sẽ có một cái file zip đó, cái file zip đó sẽ chứa cái thư mục target ha. Rồi bây giờ mình sẽ đợi cái này nó build xong, nó build xong rồi nè. Rồi artifact nè, thấy không, bấm vô đây, bấm vô đây ha. Rồi này mình thấy đây 2 file đấy, đây đó, một file artifact.zip ha. Rồi mình download nó về. Rồi tiếp. Rồi đó, thấy không, thư mục target nè, đó cái file size của mình nè, đó nó sau khi mà cái bước build nó build xong thì nó sẽ up lên lại GitLab vào cái phần artifact ha. Đó. Rồi bây giờ mình coi pipeline coi chạy tới đâu rồi. Rồi đó, chạy thành công rồi ha. Rồi mình dưới đây mình refresh lại coi. Đó mình thấy cái thay đổi rồi thấy không, là do cái hình đó, cái hình mà bữa mình làm cái bài số 1 thì cái hình nó sẽ đổi sau khi mà mình mỗi lần mình refresh đó. Ok, như vậy là nó chạy rồi ha, tốt rồi ha. Vậy là kịch bản 2 mình đã xong. Rồi kịch bản 3, vậy thì còn một cách nữa. Ví dụ mình xài chung một cái file system, giờ mình tưởng tượng ha, mình build nó ra cái file xa xong rồi mình sẽ copy cái file ra đó qua một cái folder khác đó. Thì khi mà cái bước này nó chạy lại, nó có xóa đi chăng nữa thì cái thư mục nó vẫn còn ha. Khi là mình copy ra ngoài cái thư mục khác, nó không nằm trong cái thư mục mà GitLab nó tạo ra ha. Rồi giờ mình sẽ làm kịch bản 3. Rồi như đầu tiên mình sẽ tạo một cái folder để một lát nữa nó sẽ copy cái code này qua ha. Rồi đây. Rồi ok, đây là kịch bản 3 ha. Đó mình nhìn trước cái code. Rồi build xong copy cái file ra này sang cái thư mục data backend mới tạo ha. Đó, data backend mới tạo đó, mình copy cái này qua. Rồi cái này mình vẫn giữ ha, để nó đóng cái board 8080 trước khi nó chạy ha. Rồi lần này cái thư mục chạy là không còn trong chung bên kia nữa, mà giờ thư mục nằm ở data backend đó.
Ok chưa? Rồi giờ copy cái này, copy rồi dán lên, sao chép format lại. Rồi lần này mình lưu ý cái Cloud Server nó có viết hoa nữa không nha. Rồi không có viết hoa. Rồi copy. Rồi ở đây. Ok. Rồi sửa là file YAML. Trước đó mình cancel cái job này đã. Rồi nó cancel ha, nó lại cái nữa rồi. Rồi cancel rồi ha, ok. Rồi sửa cái file này, edit, rồi xóa đi ha, dán vô, tên nói lần nữa coi có gì không. Rồi ok, kịch bản 3V1, kịch bản 3V1 commit, rồi valid, rồi cú pháp mình đúng ha. Rồi vô đây bài like. Rồi nó build xong, bây giờ mình ngó cái thư mục kia còn nó có không nha, có cái file ra không nha. Rồi nó data backend ls data backend, đó mình thấy có file ra rồi ha, chữ L đây. Rồi đó, nó thuộc GitLab Runner nãy mình channel N đó. Rồi bước deploy. Rồi ok ha, test lại đó, đổi đó không, ok. Rồi như vậy kịch bản thứ ba này của mình cũng thành công bằng cách là mình copy. Kịch bản số 4. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng lại cái kịch bản số 3, nhưng mà mình thêm một cái state checklog vô ha. Rồi ok, hồi nãy mình tạo cái checklog đây là mình chưa xài, mình mới có xài cái CI CD thôi đúng không. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ làm cái kịch bản số 4 này ha, copy, dán, sao chép, hóa tải. Rồi nó cái sơ khác. Rồi tôi sử dụng kịch bản 3 copy qua. Rồi bước này thay vì mình chạy background thì giờ mình sẽ chạy background ha, và file log nó sẽ đẩy vô cái file app.log. Rồi sau đó ở cái bước check log này mình sẽ teo cái file log này ra ha. Ok, copy. Rồi vào đây. Rồi mình cần phải cancel cái này, stop đi. Rồi chỉnh lại file YAML, edit, rồi xóa đi. Rồi ok, rồi bây giờ mình có cái thư mục data backend. Rồi hiện tại là không có cái file log ha, chỉ có một cái file ra thôi. Bây giờ mình sẽ chạy cái kịch bản này thì nó sẽ tạo ra cái file log ha. Rồi kịch bản này kịch bản số 4. Kịch bản số 4, kịch bản 4 V1 commit, rồi valid, ok. Đây xem bài like, rồi running, rồi build pass, deploy pass. Tại vì mình đã không còn chạy background nữa thành ra nó sẽ pass chỗ này luôn ha. Đó, mình bấm vô đây mình sẽ thấy dãy job success nè, đó. Rồi mình sẽ kiểm tra coi có file log chưa. Đấy, mình đã thấy file log ha, dung lượng file log nè, dung lượng file log nè. Rồi bây giờ mình để ở đây mình refresh. Rồi mình kiểm tra lại.
Rồi dung lượng file log thay đổi rồi ha. Đó, ban đầu nó là như đây. Đó, bây giờ đó là như đây. Rồi nó lớn hơn rồi ha. Rồi bây giờ là coi như là file log rồi đó. Rồi mình sẽ kiểm tra. Rồi bước này check in. Check log này chưa chạy ha. Đó, tại sao nó chưa chạy? Tại vì ở đây mình có khai báo theo một câu lệnh là when manual. Thì tới bước này là nó không còn là deployment nữa mà nó là delivery ha. Đó, nó phải có đợi một người vô bấm nó mới chạy ha. Thì có thể hiểu chỗ này là CD nhưng mà là delivery. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ bấm ha. Bấm vô nó. Đây, bấm. Rồi, mình sẽ bấm vô nó mình xem ha. Rồi. Đó, nó sẽ theo ra 100 dòng. Đó. Để có 100 dòng ha. Ok, đó đây là log. Rồi. Vậy là kịch bản 4 của mình cũng đã thành công ha. Rồi. Đó. Đó. Rồi, các bạn có thể tự làm một cái kịch bản 5 là bây giờ là thay vì cái bước deploy là nó tự động thì giờ cái bước deploy mình thêm cái tắt vô. Thì lúc này giống như cái bài lab trước là mình phải tạo một cái tắt thì cái bước deploy nó mới chạy ha, thì nó sẽ biến thành delivery. Đó, các bạn có thể làm bước này. Rồi ở đây là hiện tại là mấy cái kịch bản này của mình cho nhanh thì mình dùng cái user là GitLab Runner, thì mấy bạn có thể tự mình làm bằng user backend ha. Đó, thì user backend thì nãy mình trên đây mình có đưa ra những cái câu lệnh kịch bản cho mình rồi đó. Đó, mình có thể mình tự mình làm ha. Đây, ví dụ nếu mình dùng backend thì mình phải lưu ý những cái câu lệnh như là sửa home nè. Đó, mình phải có câu lệnh này. Đó, ví dụ vậy ha, mình lưu ý ha. Đó, mình change owner thì mình phải có câu lệnh sửa cái home lại nó mới chạy ha. Rồi bây giờ mình sẽ thêm một cái nữa nha. Rồi ví dụ ở đây mình về trang home đi. Rồi ví dụ giả sử bây giờ mình muốn đổi cái giao diện này lại, thay vì con chim đây ha, mình muốn đổi thành con cá. Đó, ví dụ giờ lãnh đạo nói bây giờ con chim này xấu quá, team dev đổi thành một cái hình khác, đúng không? Thì giờ team dev sẽ tiến hành thay cái hình mới, sau đó push code lên trên GitLab và tạo cái merge request. Sau khi merge xong CI/CD nó tự chạy và nó sẽ đổi hình này ha. Ok ha. Rồi bây giờ mình làm thử ha. Mình cũng sẽ tái sử dụng kịch bản số 4 thôi, mình sẽ tự chạy thôi, mình không cần làm gì hết. Rồi ở đây mình kiểm tra coi cái con chim này nó đang là sử dụng cái file gì ha, nằm ở đâu. Rồi mình inspect nó ra ha. Ở đây mình sẽ thấy cái con chim nó sẽ sử dụng cái hình có cái tên gọi là như thế này ha, và nó nằm trong cái folder img ha. Rồi vậy trước tiên cái hình mới mình design xong mình phải đặt tên trùng với cái tên của cái hình này ha. Rồi bây giờ ông dev ông sẽ đè cái hình này vô cái hình con chim này trong cái thư mục img ha. Rồi bây giờ mình sẽ xác định coi cái thư mục img nó nằm đâu. Rồi mình có thể hỏi thằng ChatGPT cũng được ha. Thì ở đây mình đã lưu sẵn rồi cho nó nhanh. Các bạn có thể ứng dụng các bạn hỏi ChatGPT, bản thân mình cũng phải hỏi nó thôi chứ mình cũng không nhớ hết được ha. Rồi bây giờ mình copy cái này, rồi mình vô cái máy này, mình ls ra ha. Đó, hình cái con chim cốc là đây ha. Đó, nó có cái file nè. Ok chưa? Rồi nhiệm vụ là mình phải copy đè, đúng không? Rồi bây giờ là mình đã có một hình thay đổi rồi. Rồi có một cái hình thay đổi rồi ha. Bây giờ mình sẽ copy vô trong đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng
WinSCP. WinSCP. Rồi mình sẽ kết nối tới cái máy 93.115 192.168.93.115. Rồi ok chưa? Rồi cái file con chim mình nè đổi thành con cá rồi nè, nó mình coi đổi chưa. Đây đổi thành con cá rồi ha, đổi thành con cá có chữ hello world ha. Rồi bây giờ mình copy vô đâu? Copy lại ra root đi. Rồi mình thấy nó rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ copy nó vô trong cái chuyên mục này ha, đè vô. Ok bây giờ mình sẽ tiến hành mình coi rồi mình đang đứng đâu ha. Mình sẽ tạo ra cái sụt trước nha, cái đường dẫn trước nha. Rồi mình sẽ tạo ra nha, mình sẽ ráp vô GitLab backend, GitLab backend dán vô đây, shift. Rồi copy này, rồi copy nó ha. Rồi cp shift chuột là icon, rồi dán vô đây. Ok git status coi nó có chưa. Rồi nó báo có rồi ha. Rồi git add. Rồi bây giờ mình coi nhánh nào đã cho cứu cái nhánh dev, đúng rồi, git add chấm git commit. Rồi dev đổi hình chim. Rồi git dev 1. Rồi kiểm tra trên GitLab ha, GitLab rồi main dev. Rồi đổi hình chim rồi lên rồi ha. Ok bây giờ mình sẽ tiến hành mệt. Rồi mệt new mệt từ dev vô main. Ok đã đổi hình chim thành cá rồi, ví dụ vậy ha. Rồi ok không xóa nha. Rồi create đó, rồi approve. Rồi mệt luôn. Rồi kiểm tra CI/CD chạy không, build pipeline bấm vô. Rồi chạy xong rồi ha. Rồi thử refresh lại coi. Đấy các bạn thấy không, đó nó biến thành con cá rồi. Đấy biến thành con cá rồi ha. Đó, đó. Biến thành con cá rồi đó, đường dẫn như cũ phải không. Đó thì mấy bạn thấy lợi hại chưa. Những cái bước này đều là tự động hết, là deployment. Nếu mình muốn cho team lead review trước hay gì đó thì mình chuyển thành delivery, thì mình có thể là tắt hoặc là mình thêm lệnh when manual, ví dụ vậy ha. Đó mẹ thấy không. Đó. Rồi như vậy là thay vì nửa đêm là mấy ông dev dựng đầu ông dev ốp vậy để deploy code lên, thì bây giờ là mình có hệ thống mình chạy nó tự động hết rồi ha. Thì chạy tự động tất nhiên là không bao giờ sai, đúng không, chính xác, không bao giờ là lộn. Nhiều khi đang mới ngủ đúng là deploy lên máy 115, deploy ngược lại lên máy 112 là thấy bà luôn ha. Rồi ok rồi. Rồi bây giờ mấy bạn mình nói sơ chút xíu để mở rộng cho cái bài lab sau ha. Mấy bạn có thể thấy là để mà làm được cái bài lab này thì mình phải có những cái bước ban đầu ha, là mình phải cài Java
đúng không? Rất là tốn thời gian, đúng chưa? Thì bây giờ có cách nào mà mình có sẵn một cái máy trung gian, ví dụ mình nghĩ tôi có cái máy trung gian nào đó, nó đã cài sẵn cái Java rồi đó, thì tôi mượn nó để tôi build ra cái Payza đó. Sau đó cái Payza nó sẽ đẩy qua một cái máy khác, cái máy khác nó cũng có Java nhưng mà nó chỉ là bản client thôi, bản nhỏ thôi, đủ để chạy cái cố định Java thôi, đúng không? Thì nó rất là nhẹ đó. Thì giống như bạn tưởng tượng giống như hồi xưa mình học Windows vậy đó, mình cài cái máy Windows xong cái mình cài hết cái tool, cái xong mình gót lại thành cái file ảnh, cái mai mốt mà mình lấy file ảnh đó mình đi xả gót ra thì mình sẽ có được một cái máy y chang vậy ha. Vậy giờ tưởng tượng bây giờ mình có một cái máy nó cài sẵn cái Java, hai cái, một cái cài sẵn Java bản full ha, để mình build ra cái thư mục target, và một cái máy nó chỉ có một cái thư viện Java bé bé client thôi, để mình chạy được cái câu lệnh ra ở trong cái thư mục target thôi ha, là coi như mình xong đó. Vậy Docker nó ra đời từ đó ha, Docker nó hỗ trợ mình cái công việc đó. Sau này mấy bạn học Docker, mấy bạn sẽ hiểu Docker là gì, container là gì ha. Thì ở đây mình nói sơ cho bạn có một cái ý niệm trước đó, là những cái bài này đó, mình có thể improve hơn bằng cách là mình sử dụng Docker và Docker container đó. Giống như mình nói là mình có một cái máy ảo trung gian ha đó, nó có sẵn hết cái đó thì rất là nhanh, đúng không? Rồi, ok, cái bài lab của mình hôm nay kết thúc ở đây ha. Rồi mấy bạn có thời gian thì tự làm tiếp cái kịch bản số 5 với lại cái cách mà mình sử dụng một cái user khác ngoài user GitLab Runner để mình chạy được cái kịch bản man của mình ha. Tại vì trong môi trường production thì mình sẽ không sử dụng cái user GitLab Runner mà mình phải sử dụng user của nó ha. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài tập này. Hẹn gặp lại các bạn ở các bài sau ha. Rồi, bye bye các bạn.